Mình không được phép để ngã gục, mỏi mệt nhưng vẫn tiếp tục vẫn đi lên dù thân em bao vinh nhục. Giờ chi vào núi núi sẽ mòn, dựa vào sông sông sẽ cạn, từ thân ta dừa ta mới tâm an nhàn. Lặng im và cố gắng kiếm tiền, mang thi phí chỉ lắm phiền, đường ta đi thì ta cứ đi thẳng tiến. Cầu mong hạnh phúc chỉ thế này, là bình an sống mỗi ngày, và người thân còn đông đủ luôn sum vầy.